Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tán Thán Duyên Khởi. Tập 4. Duyên khởi là gì? Trong tập trước, Ngài Dalai Lama đã so sánh Phật Pháp với các truyền thống tôn giáo khác, chỉ ra điểm khác biệt căn bản giữa hệ thống hữu thần và con đường vô thần, nơi không có khái niệm về một đấng sáng tạo tuyệt đối. Khi đã làm rõ mục đích chung của các truyền thống tâm linh và vị trí riêng biệt của Phật Pháp, Ngài Dalai Lama bắt đầu đi thẳng vào trục trung tâm của toàn bộ giáo Pháp mà Đức Phật đã chứng ngộ và giảng dạy. Duyên khởi. Theo Ngài, nếu phải chọn ra một giáo lý làm nền móng cho toàn bộ Phật Pháp, thì đó không phải là nghi lễ, không phải là thiền định, mà chính là duyên khởi. Mỗi pháp môn, mỗi con đường tu tập và mỗi luận giải của các bậc hiền triết trong lịch sử Phật Pháp đều không vượt ra ngoài nguyên lý này. Tuy nhiên, cũng chính vì tính nền tảng ấy mà duyên khởi lại thường bị hiểu sai. Ngài Dalai Lama chỉ ra rằng, nhiều người khi nghe đến duyên khởi liền liên tưởng đến định mệnh. Họ cho rằng nếu mọi sự đều do nhân duyên chi phối, thì con người chỉ là kẻ bị cuốn theo dòng chảy tất yếu, không có tự do lựa chọn. Một số khác lại hiểu duyên khởi như sự ngẫu nhiên, cho rằng mọi thứ chỉ là sự kết hợp tình cờ của các yếu tố, không có trật tự hay logic nội tại. Theo Ngài, cả hai cách hiểu này đều đi ngược lại tinh thần của Phật Pháp. Duyên khởi không phải là định mệnh, bởi nếu mọi thứ đã được an bài sẵn thì tu tập trở nên vô nghĩa. Nhưng duyên khởi cũng không phải là ngẫu nhiên, bởi nếu không có mối quan hệ nhân quả rõ ràng, thì không thể nói đến trách nhiệm hay chuyển hóa. Ngài Dalai Lama giải thích rằng, duyên khởi có nghĩa là mỗi hiện tượng chỉ sinh khởi khi đầy đủ điều kiện, và khi những điều kiện ấy tan rã, hiện tượng cũng không còn. Không có sự vật nào tự xuất hiện từ chính nó, cũng không có hiện tượng nào tồn tại độc lập, tự đứng vững từ phía nó. Chính vì thế, duyên khởi trực tiếp phủ nhận hai cực đoan mà con người thường rơi vào. Một là cho rằng mọi thứ tồn tại một cách cố định, bất biến. Hai là cho rằng không có gì thực sự tồn tại, tất cả chỉ là hư vô. Phật Pháp không chấp nhận cả hai. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, khi Đức Phật nói các Pháp do duyên sinh, Ngài không phủ nhận sự tồn tại của thế giới. Ngài chỉ phủ nhận một kiểu tồn tại độc lập và tự tính. Các sự vật vẫn xuất hiện, vẫn vận hành, vẫn có tác động qua lại, nhưng chúng không tồn tại theo cách mà tâm vô minh thường tưởng tượng. Từ đây, Ngài dẫn người nghe đi sâu hơn vào mối liên hệ giữa duyên khởi và khổ đau. Theo Phật Pháp, khổ đau không phát sinh một cách vô cớ. Nó cũng không phải là sự trừng phạt của bất kỳ thế lực nào. Khổ đau sinh khởi vì những điều kiện cụ thể đã hội đủ. Trong đó nguyên nhân sâu xa nhất chính là vô minh. Vô minh, theo cách Ngài Dalai Lama giải thích, không chỉ là không biết, mà còn là biết sai về cách các pháp tồn tại. Con người thường nhìn sự vật như thế, chúng có bản chất cố định, có giá trị tự thân, có tốt, xấu, đáng yêu, đáng ghét từ phía chúng. Chính cái thấy sai lệch ấy tạo điều kiện cho tham ái, sân hận và sợ hãi sinh khởi. Khi một đối tượng xuất hiện, nếu nó được nhìn như một thực thể có giá trị cố định, tâm liền nắm bắt hoặc chống đối. Nhưng nếu thấy rõ rằng đối tượng ấy chỉ tồn tại do cái điều kiện, không có tự tính riêng biệt, thì sức mạnh chi phối của cảm xúc liền suy yếu. Đây không phải là một niềm tin, mà là hệ quả trực tiếp của cái thấy đúng. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, duyên khởi không chỉ là một học thuyết triết học, mà là một công cụ để chuyển hóa tâm. Khi hiểu rằng mọi thứ đều phụ thuộc lẫn nhau, con người không còn lý do để tuyệt đối hóa cảm xúc nhất thời hay hoàn cảnh trước mắt. Trong bài giảng, Ngài cũng nhắc đến cách mà các bậc luận sư sau này đã khai triển giáo lý duyên khởi. Đặc biệt, Ngài dặn lại tinh thần của luận sư Long Thọ, vị tổ sư khai sáng Trung Quán. Người đã chỉ ra rằng, chính vì các pháp do duyên sinh nên chúng là không có tự tính. Và cũng chính vì không có tự tín nên chúng mới có thể sinh khởi, biến đổi và chấm dứt. Theo cách nhìn này, duyên khởi không làm cho thế giới trở nên vô nghĩa. Ngược lại, nó mở ra khả năng chuyển hóa. Nếu mọi thứ đều cố định, thì khổ đau là vĩnh viễn.
Nhưng vì mọi thứ đều phụ thuộc điều kiện, nên khi điều kiện thay đổi, kết quả cũng thay đổi. Ngài Dalai Lama đặc biệt lưu ý rằng, hiểu duyên khởi một cách hội họp có thể dẫn đến những ngộ nhận nguy hiểm. Một số người nghe đến không tự tín liền cho rằng không cần trách nhiệm, không cần đạo đức, vì mọi thứ đều là duyên sinh. Nhưng trên thực tế, chính duyên khởi mới làm cho đạo đức và trách nhiệm cá nhân trở nên có ý nghĩa. Bởi mọi hành động, mọi ý nghĩ đều là một điều kiện, góp phần tạo nên kết quả trong tương lai. Trong mạch tư duy này, Ngài Dalai Lama khẳng định rằng, thấy được duyên khởi là đã bước vào cánh cửa của trí tuệ. Không cần ngay lập tức đạt đến sự chứng ngộ sâu xa, chỉ cần bắt đầu thấy rằng các pháp không tồn tại theo cách mình từng nghĩ, thì cái nhìn về thế giới và về chính mình đã thay đổi căn bản. Và chính từ nền tảng này, những giáo lý tiếp theo của Phật Pháp, từ tánh không, tứ diệu đề, cho đến con đường đoạn trừ khổ đau, mới trở nên mạch lạc, không rơi vào mê tín hay cực đoan. Duyên khởi, theo lời Ngài Dalai Lama, không phải là một khái niệm để tranh luận, mà là một cách nhìn. Khi cách nhìn ấy được thiết lập, Phật Pháp không còn là điều gì xa vời, mà trở thành sự hiểu biết trực tiếp về đời sống đang diễn ra từng khoảnh khắc. Trong tập tiếp theo, Ngài Dalai Lama sẽ chỉ ra mối liên hệ giữa duyên khởi và tánh không, giải thích vì sao không tự tín không phải là phủ định sự tồn tại, mà là chìa khóa của trí tuệ giải thoát. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.